Việt Nam khẳng định cam kết mạnh mẽ và thể hiện nỗ lực của các cấp quản lý cùng với cộng đồng ngư dân, doanh nghiệp Việt Nam quyết tâm ngăn chặn, chấm dứt và tiến tới loại bỏ tình trạng khai thác trái phép, không khai báo, không kiểm soát IUU. Đây là khẳng định của Phó Thủ tướng Lê Văn Thành tại buổi tiếp đoàn thanh tra IUU của Ủy ban châu Âu EC. Phó Thủ tướng Lê Văn Thành ghi nhận và đánh giá cao những khuyến nghị của Tổng vụ các vấn đề về biển và thủy sản nhằm hỗ trợ Việt Nam trong các công tác xử lý vấn đề đánh bắt IUU. Hầu hết các khuyến nghị này phù hợp với chủ trương quản lý nghề cá có trách nhiệm và hướng tới mục tiêu phát triển nghề cá bền vững. Phó Thủ tướng khẳng định Việt Nam đã và đang nỗ lực cao nhất để giải quyết tốt các nội dung kiến nghị của EC đối với việc đẩy lùi và chấm dứt khai thác IUU hướng tới phát triển ngành khai thác hải sản bền vững, có trách nhiệm, có kiểm soát. Theo Phó Thủ tướng, nghề cá Việt Nam là nghề cá nhiệt đới, đa loại, diễn biến ngư trường trên Biển Đông chịu sự tác động của nhiều yếu tố, nguồn lực của Việt Nam còn hạn chế. Do vậy, chống khai thác IUU là một nhiệm vụ cần có nhiều nỗ lực, lộ trình và thời gian để đạt được mục tiêu chấm dứt và loại bỏ tình trạng khai thác IUU một cách bền vững. Trên cơ sở đó, Phó Thủ tướng đề nghị EC và các nước thành viên EU tiếp tục hợp tác chặt chẽ và hỗ trợ kỹ thuật kịp thời tính tới yếu tố đặc thù của nghề cá Việt Nam trong việc thực hiện các khuyến nghị của EC về IUU. Đề nghị EC ghi nhận các nỗ lực chống khai thác IUU và các kết quả tích cực Việt Nam đã đạt được và sớm gỡ bỏ cảnh báo thẻ vàng cho Việt Nam. Khẳng định chống khai thác IUU là ưu tiên ngày càng cao trong chương trình nghị sự của EU, ông Roberto Cesari, trưởng bộ phận IUU, Tổng vụ các vấn đề về biển và thủy sản của Hội đồng châu Âu, trưởng đoàn công tác nhấn mạnh với cách tiếp cận không khoan nhượng, EU coi đây là ưu tiên hàng đầu trong hợp tác của cả khối và từng quốc gia thành viên với các đối tác. Đoàn công tác ghi nhận, đánh giá cao những nỗ lực của Việt Nam trong việc huy động cả hệ thống chính trị thực hiện các biện pháp quyết liệt, bài bản chống khai thác IUU thời gian qua. Qua thực tế kiểm tra ngẫu nhiên tại các địa phương ven biển, đoàn công tác ghi nhận những bước tiến lớn trong việc minh bạch thông tin, triển khai thực hiện tương đối nghiêm túc những quy định chống khai thác IUU. Đoàn công tác cho rằng Việt Nam đã có nhiều nỗ lực trong việc thay đổi nhận thức ở các cấp trung ương, ban hành nhiều quy định pháp luật, cơ chế chính sách để chống khai thác IUU. Nhưng việc triển khai thực hiện vẫn còn yếu ở cơ sở. Trong thời gian tới, Việt Nam cần có cơ chế giám sát hiệu quả với những quy định pháp luật chặt chẽ, đảm bảo thực thi nhất quán, đồng bộ từ trung ương đến địa phương, nâng cao chế tài, đảm bảo đủ sức răn đe, xử phạt thật nghiêm mọi vi phạm. Bên cạnh đó, cần có kế hoạch quản lý nguồn lợi thủy sản tổng thể, kiểm soát chặt chẽ việc nhập khẩu thủy sản để chế biến xuất khẩu, chấm dứt hẳn tình trạng ngư dân vi phạm vùng biển nước ngoài. Dự kiến trong thời gian 6 tháng, đoàn công tác sẽ tiếp tục có chuyến kiểm tra đánh giá tại Việt Nam.